Các bạn đang theo dõi kênh của Hồng Loa Cổ. Hôm nay là thứ Sáu nhé, ngày 13 tháng 12 năm 2024. Thì như đã hứa với anh em ấy thì hôm nay Hồng sẽ bàn giao cái bộ phân tần này trả về cho bác khách ở La Khê Hà Đông nhé. Sau khi đã nâng cấp nguyên hệ thống bát này lên một phân khúc mới nhé. Thì trước khi đóng gói và cho em nó lên đường ấy, thì giao lưu với anh em một đoạn nhạc nghe chơi nhá. Thì dạo này YouTube thì họ bắt bản quyền rất mạnh nha, nhạc Việt nhạc Tây gì đâu cũng bắt liên tục, bắt rất mạnh nhé. Thì cũng chả biết phát cái nhạc gì được. Thì hôm nay Hồng cứ phát một bản nhạc Tây nhé. Thì Hồng xin cảm ơn anh em rất nhiều, những anh em đam mê trên mọi miền Tổ quốc, và những anh em kiều bào ta ở nước ngoài cũng thế, thì luôn tin tưởng và ủng hộ Hồng nhé. Thì Hồng cảm ơn rất nhiều nhé. Anh em có nhu cầu về phân tần loa, có phân tần bị hư bị lỗi những đơn vị khác sản xuất ấy, thì có thể liên hệ Hồng để phục hồi sửa chữa cho nó nhé. Thì anh em có thể alo Hồng qua số điện thoại 0979 827 076. Hồng ở Vĩnh Lộc, A Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh nhé. Thì Hồng xin mời anh em nghe một bản nha. Giờ không biết nhạc gì cấm và nhạc gì không cấm, tôi cứ phát đại. Help me through the day. Help me through the night. Darling, your sweet loving makes everything right. Help me through tomorrow. When stormy weather comes along, make me realize that you're mine. I can see so much pain deep down inside my eyes. I knew some other man hurt